Sao nữ đình đám bị bố ruột xâm hại từ khi còn nhỏ. Cuộc đời của sao nữ này chưa từng được hưởng ngày nào hạnh phúc cả. Đã 15 năm kể từ ngày Lưu Ngọc Phác qua đời và những người yêu mến phim võ hiệp Kim Dung sẽ không thể quên được nàng Triệu Mẫn đẹp nhất màn ảnh này. Cuộc đời của Lưu Ngọc Phác là những ngày tháng tăm tối nhất và cô chưa từng được hạnh phúc. Tuổi thơ bất hạnh vì bị chính bố ruột xâm hại. Sinh ra trong một gia đình trọng nam khinh nữ, Lưu Ngọc Phác sống rất khổ sở khi phải hầu hạ hai anh trai và chịu những trận đòn roi từ người bố ưa bạo lực. Nhưng mọi thứ không chỉ có vậy khi Lưu Ngọc Phác còn bị chính bố ruột của mình giở trò đồi bại suốt nhiều năm liền. Người đẹp 6X từng kể, khi cô đang tắm thì bố bất ngờ xông vào và động chạm vào chỗ nhạy cảm, sau đó ông ta còn túm tóc và đánh cô một trận rất dã man. Thời điểm đó, Lưu Ngọc Phác còn bé nên cô không biết đây là hành vi dâm ô, nhưng cô cảm thấy rất ghê tởm với hành động của bố. Còn mẹ của Lưu Ngọc Phác biết rõ những hành động đồi bại của chồng nhưng bà làm ngơ như chẳng có chuyện gì xảy ra. Để thoát khỏi chuỗi ngày tăm tối ấy, Lưu Ngọc Phác đã cố gắng học hành và thi đỗ vào một trường đại học nổi tiếng ở Đài Loan. Với ngoại hình xinh đẹp và khí chất đặc biệt, Lưu Ngọc Phác đã được một công ty giải trí chú ý đến, vậy là cô cũng bước chân vào showbiz. Ngay cả khi chưa có nhiều kinh nghiệm, cô gái trẻ, 21 tuổi khi đó vẫn được giao cho vai Triệu Mẫn trong ỷ thiên Đồ Long Ký 1984. Đồng thời vai diễn này cũng giúp cô thành danh. Vào thập niên 80 ấy, Lưu Ngọc Phác rất nổi tiếng và cô trở thành nữ thần trong lòng rất nhiều người. Kết hôn với người chồng bạo lực. Có tuổi thơ bất hạnh nên khi Lưu Ngọc Phác gặp mục sư Trương Kiến Trung và được anh ta hết mực yêu thương chiều chuộng thì cô đã siêu lòng. Trong mắt Lưu Ngọc Phác thì Trương Kiến Trung là một người lễ độ, dịu dàng và rất yêu cô. Bất chấp sự phản đối của mọi người xung quanh, Lưu Ngọc Phác đã lên xe hoa với Trương Kiến Trung khi mới 22 tuổi, từ bỏ sự nghiệp đang ở đỉnh cao để về làm nội trợ. Kết hôn không được bao lâu, Trương Kiến Trung lộ bản chất thật và anh ta cũng chẳng còn giữ sự dịu dàng như trước nữa. Trương Kiến Trung không thượng cẳng chân hạ cẳng tay với Lưu Ngọc Phác như bố cô, nhưng thay vào đó, anh ta lại dùng đến bạo lực lạnh. Sự thờ ơ lạnh nhạt của chồng và những áp lực từ cuộc sống khiến Lưu Ngọc Phác dần rơi vào trầm cảm. Thậm chí có lần, Trương Kiến Trung còn mắng Lưu Ngọc Phác rằng có bệnh thì đến nhà thờ cầu nguyện, tại sao phải đi bệnh viện. Người trong xã hội đến bệnh viện tâm thần mà nhìn thấy cô thì thật mất mặt. Trong khi đó, mẹ của Lưu Ngọc Phác lại cho rằng cô già bệnh để không đưa tiền về nhà ngoại và còn nói với cô, mày đừng có lấy cái chết ra để dọa tao. Ngày qua ngày, tình trạng sức khỏe của nữ diễn viên Kim Phấn Thế Gia càng tồi tệ hơn. Cô nhảy xuống biển, cắt cổ tay và uống thuốc nhưng lại không thể giải thoát được cho bản thân. Mãi đến năm 2007, Trương Kiến Trung mới chấp nhận yêu cầu ly hôn của Lưu Ngọc Phác, nhưng anh ta lại bắt cô phải ra đi tay trắng. Bằng không sẽ không để cô gặp mặt hai con gái. Lưu Ngọc Phác rời khỏi căn nhà chứa đầy ác mộng đó với chỉ 87 tệ, khoảng 304.000 đồng trong tay. Cô đã mất hết tất cả mọi thứ sau cuộc hôn nhân kéo dài 22 năm này, kết thúc cuộc đời trong lạnh lẽo. Sau khi ly hôn, Lưu Ngọc Phác về nhà cầu cứu bố mẹ nhưng đổi lại là một trận đòn ác liệt. Biết con gái không còn tiền nữa, mẹ Lưu Ngọc Phác đã đòi đánh chết cô và trong lúc tuyệt vọng, cô đã nuốt cả trăm viên thuốc vào bụng. Tuy rằng đã vào viện cấp cứu kịp thời, nhưng sự tàn nhẫn của bố mẹ khiến Lưu Ngọc Phác không còn hy vọng gì vào tình thân nữa. Khoảng thời gian sau đó, nữ minh tinh nổi tiếng một thời dạy vẽ tranh cho trẻ em để kiếm thêm thu nhập trang trải cuộc đời. Cuộc sống tuy khó khăn nhưng trong lòng Lưu Ngọc Phác lại cảm thấy thanh thản hơn hẳn. Cứ tưởng mọi thứ đã qua thì một ngày nọ, bạn thân của Lưu Ngọc Phác phát hiện cô qua đời tại nhà trọ, trong phòng có rất nhiều thuốc chống trầm cảm. Theo điều tra của cảnh sát, Lưu Ngọc Phác đã qua đời từ 3 ngày trước đó, nguyên nhân là do tự sát. Khi biết chuyện này, những người yêu mến Lưu Ngọc Phác đã rất bàng hoàng và không thể tin nổi việc cô qua đời. Nhưng sau tất cả, có lẽ đây là lựa chọn tốt nhất dành cho Lưu Ngọc Phác. Từ cuộc đời tối tăm đầy bi kịch của Lưu Ngọc Phác, mỗi người trong chúng ta hãy yêu bản thân mình nhiều hơn. Chỉ khi biết yêu bản thân, bạn mới có thể sống độc lập và lựa chọn cuộc đời mà mình mong muốn.